Hi, this is Geshe Michael Roach. Xin chào, tôi là welcome Geshe Michael back Roach to và the chào mừng Lam các Rim, bạn quay trở lại với khóa tu Steps Lam on the Rim, Path to những bước Enlightenment. trên con đường giác ngộ. And we're Và chúng continuing, ta đang tiếp tục this văn bản text, này, a very một cuốn famous sách book. I rất think nổi it's the tiếng. greatest book Tôi nghĩ nó là cuốn ever sách written, vĩ đại nhất từng được viết bằng bất in kỳ any ngôn ngữ language. nào. And this Và is nó by được Paboko viết Rinpoche, bởi Ngài Papunkha who Rinpoche, lived người đã sống từ năm 1878 1878 đến năm He was 1941. one of my Ngài teachers. ấy là một trong những người thầy của thầy And tôi. Và Ngài he ấy gave đã this giảng bài diễn amazing thuyết tuyệt vời lecture này for trong 24 24 ngày days, ở thủ đô in the của capital of- near gần the thủ đô capital của of Tây Tibet, Tạng Lhasa. là Lhasa. And he taught Và Ngài this đã dạy cuốn sách amazing tuyệt book, vời này, cuốn sách instruction hướng book, dẫn về việc làm thế nào để đạt how tới to sự reach giác ngộ. enlightenment. Tất You know, cả all the những bước steps các you bạn have cần to phải do. làm. So it's a very Vậy cool nên nó là một ý tưởng idea, rất Lam tuyệt Rim. vời. Lam It Rim. means, Nó look, có nghĩa là just do this, then hãy do nhìn this, này. then do this, and then do this, Chỉ and cần then làm điều này, suddenly sau đó làm điều you're này, rồi làm điều enlightened, này, and và you're sau a đó Buddha, làm điều and you can này. help Và rồi đột nhiên billions of các bạn people at được the giác same ngộ time. và các So, bạn là một vị Phật this và is các what bạn we're có thể doing, giúp and hàng we've tỷ been người going cùng for một lúc. about 10 Vậy years nên now. đây là những gì chúng We're tôi đang working our làm và bây way giờ chúng tôi đã slowly làm through the được book. khoảng 10 năm. Chúng tôi đang We're làm việc theo enjoying cách của it. chúng tôi We're một cách enjoying chậm the rãi taste thông qua cuốn sách of này. this ancient wisdom, Chúng tôi đang tận like a hưởng nó, fine chúng tôi đang tận wine, hưởng you hương know, vị we're của just trí tuệ taking cổ our xưa time. này. And Như một we're loại gonna rượu ngon, chúng tôi chỉ enjoy cần this dành ancient ra thời gian của mình wisdom. và If chúng you've tôi sẽ been được tận following hưởng trí tuệ cổ xưa the này. Lam Rim, Nếu các bạn đã welcome và đang back. theo dõi If các you- khóa if you're Lam new, Rim, chào mừng các don't bạn worry quay trở about lại. it. Nếu Just các bạn jump là in người mới, đừng lo lắng and về nó. we'll just- Chỉ cần nhảy we'll just vào go và ahead. chúng ta You sẽ know, if tiếp you've tục. took Nếu some các of bạn the đã early học Lam một Rim vài courses, khóa Lam Rim but trước you got đó, busy and you had other things nhưng to các do, bạn then, bận rộn you know, và welcome các back. bạn có những việc khác phải And we'll làm, just keep thì going. chào And mừng it's các bạn my quay trở intention, lại và chúng ta sẽ to tiếp tục. teach this Và ý định của tôi incredible là spiritual guide, dạy hướng dẫn tâm linh tuyệt vời này and một nicely, cách and then we từ just từ finish when we và finish. thú vị. Okay. Và giờ chúng ta chỉ hoàn we're on thành our khi chúng ta hoàn 36th thành. Chúng ta đang ở khóa Lam Rim tu retreat. Lam This is Rim the thứ 36th 36. time Đây that là lần I've thứ taught 36 tôi dạy điều We've này. been doing about 7 to 10 days. Chúng tôi thực hiện for khoảng 7 each đến 10 retreat, ngày live. cho mỗi khóa tu. And now on the online world, we're Trực gonna be tiếp doing và bây 15 giờ ở trên thế episodes, giới trực tuyến, for this Lam chúng Rim ta sẽ thực hiện of about 15 half tập an cho hour khóa each, Lam and I'll Rim be going này, through this text. khoảng nửa giờ mỗi tập. I like to call Và this tôi sẽ giảng retreat xuyên suốt văn bản number này. 36. Tôi muốn gọi khóa tu này số Love in the 36 days of the virus. là tình yêu So thương these are trong the những ngày days của of the virus. where Vì I vậy, am, and I đây là think những ngày everyone của in the virus world ở nơi might tôi know. đang sống. Và tôi nghĩ These rằng are the tất cả days mọi when the người ở virus thế is giới này strong ngay bây in giờ, the world. đây là những ngày And khi it's a new virus đang world bùng for phát all of mạnh us. mẽ trên thế giới. Something we Và couldn't đó là một imagine thế a giới year mới ago. cho tất cả chúng ta. Nó là điều gì And đó we chúng live ta in a không thể very- tưởng in a tượng very được một năm về unusual trước. time. Things are Và chúng ta changing fast. sống trong một Life một is thời kỳ changing rất fast. khác There are thường. many Mọi dangers, thứ đang thay đổi nhanh many chóng. things to be Cuộc afraid sống of. đang thay đổi nhanh chóng. And Có rất nhiều nguy it's hiểm, very important, nhiều I điều think, phải in sợ these hãi. days of Và doubt nó rất or quan trọng. worry Tôi nghĩ or- trong những ngày nghi ngờ or hay lo lắng hoặc feeling cảm giác fear sợ hãi about the future, về I think it's tương very lai này, important that we have love. tôi And nghĩ what kind of love rất is quan that? trọng You rằng know, chúng ta có you tình can yêu think thương. of, Và đó là tình the yêu whole thương gì world vậy? in blackness Các bạn and có thể nghĩ darkness. về toàn bộ thế giới And trong tối tăm, someone trong bóng lights tối a- và a ai đó candle or thắp một something, ngọn and there's nến this little hoặc một cái light, gì đó, có chút ánh sáng này struggling đang against chật the vật whole chống world of lại cả darkness. thế giới You của can- bóng tối. You can think of it that Các way. bạn You can think of it that way. có thể nghĩ về nó theo cách đó. Is that what you're talking about? Các bạn có thể nghĩ về nó theo cách Is đó. this the kind of love that Đó you're có phải là talking những gì about? thầy đang I'm nói gonna đến be không a thưa thầy small light Geshe-la? Đó có in phải the là tình darkness yêu of the thương mà thầy universe, đang in nói the đến darkness không? of this world with the virus. And I Con say, sẽ là no, một ánh that's sáng not what bé I'm nhỏ talking trong about. bóng tối của vũ trụ, And trong then bóng you tối say, của well, thế are you giới có talking virus about này. A big light. Và tôi nói Like không, the đó không sun, phải là những gì mà tôi đang comes nói up đến. Và sau over đó this các bạn world nói and- vâng, có and the phải whole thầy đang world nói is đến lit một ánh up sáng by the lớn như sun. mặt trời Is that the xuất kind of hiện trên love thế you're giới talking này about? và cả thế Like giới the được thắp virus sáng is like lên the bởi mặt trời darkness. này? Đó có phải And là then the tình yêu sun thương comes thầy up, đang nói and tới then- không? and then Kiểu như our virus love, giống như bóng tối the love of all và of rồi us mặt could- trời could xuất change hiện this darkness. và rồi trong And I tình say, yêu no, no, thương that's của not chúng the ta, kind of dark- tình yêu thương của That's tất not cả the kind chúng of ta light I'm có thể talking thay about. đổi bóng tối này That's not không? the kind of love Và I'm tôi nói talking rằng about. không, đó không phải là loại
loại bóng And then you tối. say, well, what kind Đó of không love phải là thứ ánh sáng do you tôi đang nói mean? đến. And Đó không I phải là I tình like yêu to thương tôi đang đề cập call it đến. Và sau using the đó các sun bạn nói vâng. on a catch-up Vậy tình yêu thương mà thầy muốn nói đến là Okay, gì? so in this Và first tôi muốn image gọi here, nó là sử dụng mặt trời trên you bít can sốt see cà a chua. lady, she's eating a Vì veggie vậy, burger. trong hình We ảnh have đầu a tiên ở đây, các bạn có great thể nhìn thấy một restaurant người across phụ the nữ. street. You Cô can ấy still đang get ăn a một cái veggie bánh burger burger. chay.
Chúng You tôi call có một them, nhà hàng they tuyệt bring it vời out bên kia in front đường. of the Các restaurant. bạn vẫn có thể có được một And, cái bánh they have a burger chay. wonderful veggie Các bạn burger. gọi And cho họ. so Họ this mang nó ra lady phía trước went nhà and bought a hàng veggie và burger. họ có một cái bánh burger chay And she tuyệt put a lot vời. of ketchup and Và mustard vậy on it, nên and người she's phụ nữ này đã đi mua eating một it, cái bánh and burger you chay know what happens, và the cô ấy đã ketchup cho comes rất out, nhiều a nước big- sốt cà chua và mù a tạt big vào bánh. glump of Và cô ấy đang ketchup ăn comes nó out, và and các it bạn biết lands điều on gì your xảy ra rồi đấy. blouse, and Sốt then cà chua bị suddenly chảy you have ra, this một lượng incredibly lớn nước big sốt cà chua chảy red xuống stain on your và nó blouse. rơi trên áo And của then, bạn và rồi you know, đột you're nhiên thinking about how bạn can có I một vết đỏ clean cực this lớn stain? này trên Okay. áo. And I think Và of rồi the bạn đang nghĩ stain về việc làm thế is nào like tôi the có thể làm virus. sạch It's vết like bẩn the này. COVID virus Và tôi in the nghĩ về world. vết bẩn cũng như This is like a virus, ketchup stain, như and virus everybody COVID has this trên thế giới. stain Điều này on giống their như một blouse, vết and sốt like, cà chua và how tất can cả I mọi get người rid of đều this có vết này trên áo. virus, you know? Và And chúng then kiểu như làm thế I like nào to tôi có thể imagine thoát khỏi virus này. that this lady Và rồi went tôi muốn to tưởng the, tượng rằng người phụ I nữ don't này know, đi tới. spaceship. Tôi không biết We nữa. call Tàu Kennedy, vũ trụ. Kennedy Space Center. Chúng She tôi went gọi there là and Trung tâm Vũ trụ and she said, "Can Kennedy you take và care cô of ấy đã đến đó. the Và stain cô on nói, my blouse?" And then bạn they có said, thể làm "Yeah, sạch vết we have bẩn a trên áo của service. tôi We can- không? We can clean it Và for you. rồi họ We can nói get rid of the vâng, stain." chúng tôi có một dịch vụ, We can kill chúng the tôi virus. We có can thể get làm rid of sạch the nó virus. cho bạn. Chúng tôi có thể And loại then she bỏ says, vết bẩn "Okay," này. and she Chúng tôi changes có her thể blouse. loại She bỏ gives them the virus. blouse. Chúng And ta in có the thể thoát second khỏi picture virus here, và you sau see they đó put cô the ấy nói, blouse được thôi. in the space shuttle. Và cô ấy And thay they're áo sending it rồi for đưa cleaning. áo cho Okay, họ. so the blouse, her blouse Và is trong put bức in the ảnh thứ space hai ở shuttle. đây, và các bạn And they thấy shot họ it, đặt áo as trong you can tàu con see, thoi towards the sun. và họ đang gửi nó đi làm sạch. And then as the space shuttle Vậy approaches the nên sun, áo của cô ấy đã with được the đưa vào blouse, trong tàu con with the thoi ketchup và họ stain on phóng it. nó. and then Như they, các bạn có when thể they get thấy close to the hướng về sun, phía mặt they trời. fly Và sau into đó the khi middle tàu of con the thoi sun, với chiếc áo có which vết is sốt cà chua 25 tiếp cận với mặt million trời. Và degrees rồi khi họ đến Fahrenheit. gần I mặt just checked trời, it họ online. bay vào giữa của mặt trời, The tức là spaceship 25 triệu độ somehow F. Tôi vừa kiểm tra điều gets đó into the trực middle tuyến. of the sun, Tàu vũ trụ bằng cách and nào it's đó 25 đi vào million giữa mặt degrees trời. Và Fahrenheit. đó là And 25 then triệu they độ open F. the door and they Rồi throw họ out mở cửa the blouse. và họ And ném just try chiếc to áo imagine ra. a single woman's blouse. Và chỉ cần cố gắng thrown tưởng into the tượng một middle chiếc of the áo sun. của phụ nữ được And ném try vào to giữa mặt imagine trời. that kind of light, you know. So think of the ketchup Và hãy stain cố gắng tưởng tượng ra loại ánh as sáng this đó. virus in the Vì world vậy, right hãy now, suy nghĩ về vết and sốt think cà of the chua middle of the giống như sun virus trên thế giới as ngay the lúc này. fire. And Và what- hãy nghĩ what ở we're giữa going mặt to talk trời about như là ngọn lửa. in Và this những gì Lam chúng Rim ta sẽ retreat nói đến ở is trong a khóa tu love, Lam Rim này which is like the middle of the sun. là một tình It's a yêu love thương giống như ở whose giữa power mặt trời. It's like the middle Đó là of một the tình sun. yêu And you thương take this có sức mạnh virus, giống như giữa mặt which is a trời. big problem Và in các our bạn world lấy right đi now. And virus này, you một put vấn it đề in the lớn middle trong of thế the giới của sun, chúng ta ngay bây giờ. like a little Và piece các of bạn ketchup đặt nó stain ở giữa mặt on trời, a blouse. giống như You một put it in mảng the nhỏ middle của of the vết sun. sốt cà That's the chua kind of trên một love chiếc áo. we're Và các gonna bạn talk đặt about. nó You ở know, giữa we're mặt talking trời. about a love Đó là tình yêu thương which mà would chúng ta sẽ nói đến. burn up Chúng ta đang nói về a một tình billion yêu thương viruses mà in a sẽ second. đốt cháy We're một talking tỷ about virus this kind trong of một love. giây. And it's hard to Chúng ta đang imagine. nói It's về hard tình for yêu me thương to và thật khó để tưởng find tượng. a good image. Nó thật khó cho tôi để Maybe tìm được my một image hình is ảnh strange, tốt. but imagine the Có power lẽ hình ảnh của at the tôi middle of kỳ the lạ, sun. nhưng And hãy then tưởng imagine tượng one sức mạnh ở small giữa mặt virus, trời. trying to fight against Và this sau đó power. hãy tưởng tượng một con virus nhỏ this is what we're talking đang cố about gắng in để this chiến đấu Lam Rim. chống lại sức mạnh này. We will Và đây try là to những gì chúng find ta đang nói đến this trong khóa kind of Lam love, Rim này. Chúng ta sẽ cố in the gắng để days of tìm the ra virus. tình This yêu kind of thương này love, trong which will những ngày remove của the power of virus. the virus in Loại this tình world. yêu thương này And sẽ it loại will. bỏ sức mạnh And của it can. virus trên thế giới And we này. can learn it together. Và This nó book is going to help us nó có thể learn và together chúng ta có thể học điều này cùng nhau. how to Cuốn sách burn up này the sẽ virus giúp with chúng this ta kind of love. cùng nhau học And even that làm thế example nào để đốt cháy is too virus small, với tình yêu thương but it's này. the biggest Và one I thậm can chí think of ngay right cả now. ví dụ đó là Okay. quá nhỏ. So we're going to work Nhưng on that đó kind là of love. điều lớn nhất This mà tôi có thể course nghĩ will ngay have lúc two này. parts. Được rồi, vì vậy chúng In ta the sẽ first làm việc với part, tình yêu thương này.
Khóa học này sẽ có 2 phần. Trong phần đầu tiên, chúng ta sẽ đi xuyên suốt làm rim. Chúng ta sẽ đi xuyên suốt những bước trên con đường giác ngộ. Và chúng ta sẽ đi, tôi thích làm điều đó từng từ một. Tôi muốn truyền lại nó. Một trong những mục tiêu của tôi trong những khóa học này là truyền lại những gì thầy tôi đã dạy cho tôi từ ngôn ngữ gốc. Vì vậy, thầy của tôi đã dạy tôi văn bản này trong 30 năm. Thầy tôi đã dạy cho tôi 3 lần.
Và mỗi lần tôi không biết nữa, mỗi lần mất khoảng 7 hoặc 8 năm và thầy đã dạy nó chậm chậm và chúng tôi tận hưởng nó và chúng tôi đã không nghĩ về việc kết thúc nó. Thực ra mỗi lần thầy dạy đến cuối, thầy lại bắt đầu dạy lại từ đầu. Vì vậy điều đó trải nghiệm nhiều hơn. Các bạn biết chứ? Chúng tôi không cố gắng để hoàn thành cuốn sách, chúng tôi đã cố gắng để sống trong cuốn sách và sau đó tiếp tục sống trong cuốn sách. Vậy nên đó là những gì chúng tôi đang làm. Vì vậy bây giờ hãy bắt đầu thôi. Một mặt chúng ta sẽ học cuốn sách và mặt khác chúng ta sẽ cùng nhau thiền. Bây giờ những bài thiền được dựa trên một cuốn sách rất nổi tiếng được viết bằng tiếng Phạn khoảng 1.300 năm trước ở Ấn Độ bởi một bậc thầy tên là Shantideva Tịch Thiên. Và tôi biết có rất nhiều bạn biết câu chuyện của Ngài Shantideva. Và đó là một câu chuyện rất tuyệt vời. Ngài ấy là một bậc thầy cực kỳ vĩ đại, sống trong một tu viện và mọi người đều nghĩ rằng Ngài chỉ là một kẻ ngốc. Mọi người nghĩ Ngài lười biếng, nhưng một cách bí mật, Ngài ấy đang làm sự thực hành rất tuyệt vời trong sự phát triển tình yêu thương và phát triển sự hiểu biết về tính không. Và Ngài ấy đã sống đời sống này một cách bí mật. Và sau đó là một câu chuyện dài. Tôi sẽ không kể với các bạn ngày hôm nay. Nếu các bạn quan tâm, các bạn có thể nghiên cứu các khóa ACI. Tôi nghĩ đó là khóa 10, 11, 12, đúng không? Tim. Và các bạn có thể nghiên cứu cuốn Nhập Bồ Tát Hạnh, cuốn sách vĩ đại này của Ngài Shantideva. Vậy nên, chúng ta sử dụng cuốn sách của Ngài Shantideva để thực hành một bài thiền yêu thương, một bài thiền về tình yêu thương. Và vì vậy, khi chúng ta đi xuyên suốt khóa Lamrim này, chúng ta sẽ thực hiện những bài thiền đặc biệt về tình yêu thương và chúng ta sẽ thực hiện điều đó tách biệt với những lớp học này và chúng ta sẽ lấy nó từ cuốn sách của Ngài Shantideva. Bây giờ đây là truyền thống khi các bạn bắt đầu tập đầu tiên của một khóa Lamrim mới. Đó là các bạn nói với khán giả, các bạn biết đấy, chúng ta đang ở đâu trong cuốn sách này? Mỗi tác phẩm kinh điển, tâm linh, tuyệt vời đều có một sáp chi. Sáp chi có nghĩa là một đề cương nhất định. Và chúng ta theo các bước nhất định xuyên suốt cuốn sách. Và chúng ta đang theo những ý tưởng nhất định xuyên suốt cuốn sách. Vì vậy, đó là truyền thống khi chúng ta bắt đầu lại với một khóa học mới. Đó là truyền thống khi nói về chúng ta đang ở đâu trong Sapchi. Chúng ta đã đi được bao xa trong cuốn sách này? Chúng ta đang ở đâu trong Sapchi? Vì vậy, tôi đã nghĩ tôi sẽ đi qua đề cương với các bạn và nói với các bạn chúng ta đang ở đâu trong toàn bộ cuốn sách, được chứ? Vậy cuốn sách này về cơ bản có 3 phần khác nhau, 3 phần rất nổi tiếng. Nó được gọi là những bước trên con đường giác ngộ cho những người có năng lực nhỏ, những bước trên con đường giác ngộ cho những người có năng lực trung bình, và tiếp đó, những bước trên con đường giác ngộ cho những người có năng lực vĩ đại. Và những người có năng lực vĩ đại, như một số bạn đã biết, đó là những vị Bồ Tát. Động lực của họ là đạt được giác ngộ hoàn toàn. Họ muốn đạt được một cơ thể mà họ có thể ngồi trong 1 tỷ thế giới cùng một lúc và dạy mọi người và chia sẻ với họ con đường tới hạnh phúc. Và đó là loại mặt trời mà tôi đã nói đến. Nếu các bạn nghiên cứu cuốn sách này tốt, nếu các bạn nghiên cứu những khóa học này tốt, nếu các bạn thực hành những bài thiền tốt, thì các bạn có thể đạt tới trạng thái tâm của Bồ Tát. Nó được gọi là Bồ Đề Tâm. Và trong hình thức cao nhất của nó, một người khi họ đạt được Bồ Đề Tâm, họ có thể nhận thức được hàng tỷ các hành tinh cùng một lúc, được chứ? Hoặc trong một thời gian ngắn, trong vòng vài phút của thời gian trên thế giới này, họ có thể nhận thức được, họ có thể đến thăm hàng tỷ thế giới và họ có thể làm quen với mọi người và tất cả các sinh vật nhỏ của mỗi thế giới đó. Trong vòng 10 hoặc 20 phút, họ có thể thực hiện hành trình này đến hàng tỷ thế giới. Và tình yêu thương của họ là quá mạnh mẽ. Chúng ta không nói về tình yêu thương với một người hoặc tình yêu thương với đất nước của các bạn, hoặc thậm chí tình yêu thương cho thế giới của các bạn. Chúng ta đang nói về một tình yêu thương mà
mà các bạn có thể đạt được trong kiếp sống của các bạn, mà có thể đi đến hàng tỷ thế giới cùng một lúc. Và một tình yêu thương mà có thể gặp mọi sự sống, mọi người trên hàng tỷ thế giới trong vòng 20 phút và tương tác trực tiếp với từng người và trao tình yêu thương cho họ, ban giải tình yêu thương cho họ và chăm sóc họ cùng một lúc. Và tình yêu thương ấy giống như ở giữa mặt trời. Và rồi virus, các bạn biết đấy, trên thế giới này là một điều rất nhỏ. Nó giống như một nguyên tử ở giữa mặt trời hay cái gì đó. Nó không phải, nó chỉ là một điều bé nhỏ. Toàn bộ tình hình virus đang ảnh hưởng đến 7 hoặc 8 tỷ người ngay bây giờ trên thế giới này là một điều nhỏ so với tình yêu thương đó. Chúng ta sẽ cố gắng để đạt được tình yêu thương mà có thể đốt cháy virus đó, chỉ giống như sốt cà chua trên một chiếc áo. Động lực này để trở thành người có thể đến thăm hàng tỷ thế giới là dựa trên một loại động lực nhỏ hơn. Và động lực đó là bản thân tôi mong muốn đạt được Niết Bàn. Tôi muốn đạt tới một nơi trong cuộc sống của tôi, nơi mà tôi không phải đau khổ nữa. Tôi muốn đạt tới một nơi trong cuộc đời tôi, nơi mà tôi tự do khỏi mọi khổ đau. Và đặc biệt là sự đau đớn của những cảm xúc tiêu cực. Tôi muốn đạt tới nơi này. Vậy nên nó được gọi là mọi người thuộc năng lực trung bình muốn đạt được Niết Bàn. Niết Bàn khác với giác ngộ. Niết Bàn là một nơi các bạn đạt tới nơi các bạn không có sự tiêu cực, không có những suy nghĩ tiêu cực nào cả. Các bạn vẫn ở trong một cơ thể. Các bạn vẫn có một tâm trí, nhưng tâm của các bạn hoàn toàn hạnh phúc, giống như một Niết Bàn cá nhân. Vì vậy, những người muốn đi tới hàng tỷ hành tinh và giúp mọi người, nó phải được dựa trên Niết Bàn cá nhân của các bạn. Các bạn sẽ phải đạt được Niết Bàn cá nhân này để có thể du hành tới 1 tỷ thế giới. Việc du hành đến hàng tỷ thế giới phụ thuộc vào việc đạt được Niết Bàn này. Và Niết Bàn này phụ thuộc vào mục tiêu của Lamrim, mà chúng ta gọi là người có năng lực nhỏ, và họ chỉ bị lo lắng về việc sau khi họ qua đời. Và tôi đoán loại nhận thức này đã đến với thế giới này năm nay. Điều đó thật tuyệt vời. Cả thế giới đang suy nghĩ. Các bạn biết đấy, tất cả chúng ta đều đeo khẩu trang. Tôi đã cởi khẩu trang ra để dạy. Cả thế giới đang suy nghĩ, tôi cần một chiếc khẩu trang. Tôi phải đeo một chiếc khẩu trang bởi vì tôi có thể chết. Nếu tôi không đeo chiếc khẩu trang này, tôi có thể chết. Và rồi, tất nhiên, một số người đang suy nghĩ, hầu hết chúng ta, tôi nghĩ rằng vâng, điều gì sẽ xảy ra với tôi sau đó? Điều gì sẽ xảy ra với tôi nếu tôi đã qua đời? Tôi sẽ đi đâu? Điều gì sẽ xảy ra với tôi? Và động lực, đó là nền tảng cho ước nguyện đạt được Niết Bàn. Đó là nền tảng để suy nghĩ giống như một vị Bồ Tát. Tôi muốn giúp đỡ mọi người lo lắng về nơi các bạn sẽ đi đến sau khi các bạn qua đời. Là nền tảng của việc đạt được Niết Bàn. Và cùng với nhau, chúng là nền tảng của khao khát cao hơn này, là trở thành một vị Phật để giúp đỡ mọi người trên hàng tỷ hành tinh. Vì vậy, tại sao chúng ta đang nói về điều đó? Chúng ta đã học đến phần này trong Lamrim. Sau 10 năm làm việc, chúng ta đang thực sự gần kết thúc phần thứ 2. Chúng ta gần đến kết thúc những hướng dẫn để đạt được Niết Bàn. Và chúng ta thực sự sẽ hoàn thành phần đó trong suốt chương trình Lamrim này. Tháng này, chúng ta sẽ hoàn thành phần làm thế nào để đạt được Niết Bàn. Và sau đó chúng ta sẽ có sự chuyển tiếp thú vị này sang toàn bộ giáo lý về Bồ Tát hạnh. Làm thế nào để trở thành một vị Bồ Tát? Vì vậy chúng ta sẽ thiền định về Bồ Tát hạnh và chương trình Lamrim sẽ bắt đầu đi vào nghĩ như một vị Bồ Tát là như thế nào. Vậy nên, chúng ta ngay bây giờ, chúng ta đang ở động lực trung bình này. Tôi muốn quan tâm chăm sóc nơi tôi sẽ đi đến sau khi tôi qua đời. Tôi muốn chắc chắn rằng tôi có thể đạt được Niết Bàn. Vì vậy, sau khi tôi qua đời, tôi biết tôi sẽ đi tới đâu và tôi sẽ không đau khổ. Vì vậy,
Hãy suy nghĩ về điều đó, loại bỏ những tiêu cực của tôi mãi mãi là cấp độ thứ hai. Bây giờ cấp độ thứ hai, đó có hai phần. Phần đầu tiên gọi là loại cơ thể và tâm trí nào các bạn cần để thoát ra khỏi vòng tròn khổ đau này, bánh xe luân hồi này. Chúng ta đã học phần đó rồi. Và sau đó chúng ta đã nói, thì con đường nào các bạn phải theo? Loại con đường tâm linh nào các bạn phải theo để đạt được Niết Bàn? Và chúng ta đang ở giữa phần đó. Chúng ta vẫn ở đó. Và đây là chỗ chúng ta sẽ bắt đầu. Và bây giờ chúng ta sẵn sàng để bắt đầu văn bản này. Tôi sẽ cho các bạn xem idiom đầu tiên, hoặc hình ảnh đầu tiên này, ý tưởng hình ảnh. Và chúng ta có một, tôi cũng không biết, một người đàn ông ở độ tuổi trung niên. Bạn sẽ nói vậy phải không Tim? Một người đàn ông ở độ tuổi trung niên, anh ấy đang giúp đỡ bố của mình, có lẽ thế phải không? Người bố thì tôi không biết. Anh ấy đã mua cho bố một cái máy tính và người bố không thực sự biết cách để sử dụng nó. Điều này thực sự xảy ra với tôi. Tôi đã có một cơ hội gặp gỡ một trong những giảng viên cao cấp nhất trên thế giới, một cách cá nhân, và tôi tặng cho họ một chiếc máy tính, nhưng sau đó tôi phải giúp họ học cách sử dụng nó. Vậy nên, chúng ta hãy đi vào văn bản. Tại sao bức ảnh này liên quan đến văn bản? Tôi sẽ đọc tiếng Tây Tạng. Đừng có lo lắng, đừng nghĩ rằng nó ngốc nghếch, đừng nghĩ, có phải họ sẽ yêu cầu tôi phải học toàn bộ ngôn ngữ không? Tôi có phải học toàn bộ ngôn ngữ không? Không, các bạn không phải học toàn bộ một ngôn ngữ mới. Tôi chỉ đang gieo những hạt giống vào tâm trí của các bạn cho kiếp sống tiếp theo. Được chứ? Do đó, đừng lo lắng về nó. Khi một giáo viên muốn gieo những hạt giống vào tâm trí các bạn trong kiếp sống tiếp theo của các bạn, thì chỉ cần thư giãn và để nó đi vào, được chứ? Chỉ cần mở rộng trái tim, mở rộng tâm của các bạn. Hãy nói được rồi, thầy Geshe-la, hãy nói một thứ ngôn ngữ Tây Tạng kỳ lạ này và con sẽ cố gắng giữ tâm mở. Và con hiểu Thầy đang lập kế hoạch cho kiếp sống tiếp theo của con. Và đó là những gì chúng ta đang làm. Vì vậy, tôi sẽ đọc tiếng Tây Tạng với các bạn. Và tôi đang không cố ép các bạn học một ngôn ngữ mới. Nó quá nhiều. Tôi đang đặt những quả bom nhỏ vào trong tâm của các bạn cho kiếp sau. Những quả bom nhỏ tử tế, được chứ? Được rồi. Và có 3 sự rèn luyện trong đạo Phật. Đạo Phật có 3 việc nổi tiếng mà chúng ta phải thuần thục trong cuộc sống này. Việc đầu tiên trong số đó là sự tử tế, cư xử tử tế với mọi người. Đó là lý do tại sao tôi có hình ảnh này hoặc bức ảnh này về một người. Có lẽ anh ấy đang giúp bố của anh ấy, chỉ một sự tử tế nhỏ. Người bố không biết cách để khởi động cái máy tính mới. Người bố đang hy vọng con trai mình sẽ giúp ông khởi động cái máy vi tính mới này. Và người con trai đang tốn thời gian của mình. Anh ấy rất bận rộn. Anh ấy làm việc trong một văn phòng lớn. Anh ấy có rất nhiều trách nhiệm. Nhưng anh ấy tử tế. Anh ấy đang thể hiện lòng tử tế với bố mình. Và các bạn có thể nói đây là đạo đức. Đây là rèn luyện về đạo đức. Việc rèn luyện thứ hai được gọi là Tingenzin. Và Tingenzin Gilapa có nghĩa là rèn luyện mình trong thiền để có thiền định tốt. Và tôi nhắc lại cho các bạn mẹo đơn giản của một người đàn ông lớn tuổi, người đã nỗ lực cả cuộc đời mình để thiền định tốt. Có một mẹo vặt, có một phương pháp đơn giản. Bắt đầu từ ngày hôm nay, thực hành 10 phút thiền, chúng ta sẽ thực hành cùng nhau. Và sau đó, thực hành 10 phút thiền mỗi ngày trong tuần tới. Khi các bạn tới, tôi không biết, thứ Bảy hoặc Chủ nhật, bất cứ ngày nào là ngày nghỉ ở đất nước các bạn, thì hãy tăng thêm 1 phút mỗi tuần. Hãy tăng thêm 1 phút. Vì vậy, vào tuần thứ 2, các bạn sẽ thực hành 11 phút thiền. Giữ như thế trong 1 năm. Và vào cuối năm, các bạn sẽ thiền tốt trong 1 giờ. Nếu các bạn cố gắng thiền trong 1 giờ khi mới bắt đầu, các bạn sẽ thất bại và các bạn sẽ không học để thiền nữa. Vì vậy, vui lòng 10 phút thiền, chỉ 10 phút. Và chúng ta sẽ thực hành một bài thiền cùng nhau. Và rồi mỗi thứ Bảy hoặc Chủ nhật, mỗi cuối tuần tăng thêm 1 phút.
Sau đó, các bạn sẽ có việc rèn luyện thứ hai. Việc rèn luyện thứ ba là trí tuệ. Nó là tính không. Sự thấu hiểu tại sao cây bút đang không đến từ cây bút. Điều mà trong ngôn ngữ đạo Phật được gọi là cây bút thì không phải là cây bút. Cây bút không phải là cây bút. Nhưng nghĩa của nó là gì? Cây bút không phải là một cây bút mà đang tới từ phía cây bút. Vâng, có cây bút nào ở đó không? Có. Vậy có loại bút gì? Có một cây bút đang đến từ phía tôi. Đó là nhân duyên. Có một cây bút đang đến từ những hạt giống của tôi. Nhưng không có cây bút nào đang đến từ phía chính nó. Đó chính là tính không. Do đó có 3 sự rèn luyện. Chúng ta có thể nói hiểu về tính không. Và sau đó học cách thiền định 10 phút, bắt đầu với 10 phút. Nếu các bạn đã ngừng thiền kể từ kỳ Ram Rim trước, mà tôi cũng dừng, được chứ? Hãy bắt đầu lại lần nữa. Hãy bắt đầu với 10 phút. Và chúng ta sẽ thêm 1 phút. Và sau đó, cư xử tốt với những người khác, tử tế với những người khác. Nhân tiện, 3 sự rèn luyện này chính là ngọn lửa ở giữa mặt trời mà sẽ đốt cháy virus. 3 sự rèn luyện này là ngọn lửa ở giữa mặt trời mà chúng ta có thể thực sự sử dụng trong tháng này để đốt cháy virus. Để đốt cháy nó như vết sốt cà chua ở giữa mặt trời. Được rồi. Trong 3 điều này, được rồi, các bạn đã sẵn sàng chưa? Câu hỏi $20. Tôi có 3 người bạn ở đây. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Các bạn có muốn kiếm $20 không? Tôi nghiêm túc đấy. Đây là điều thực tế. Một trong những điều này các bạn có thể bắt đầu làm bất cứ lúc nào. 2 trong những điều này cần có một chút rèn luyện. Các bạn phải có những điều kiện đặc biệt, sự rèn luyện đặc biệt. Một trong số chúng ta có thể bắt đầu trong 10 phút tới. $20. Đúng, sự tử tế. $20 cho cô ấy, được chứ? Ai là giám đốc ngân hàng? JG là giám đốc ngân hàng. Được rồi. Tôi nợ bạn $20. Đúng, điều này tất cả chúng ta đều có thể bắt đầu bất cứ lúc nào. Các bạn không phải có một phòng thiền. Các bạn không phải có cuốn sách phức tạp nào đó về tính không. Bất cứ ai trong chúng ta đều có thể bắt đầu bất cứ lúc nào để tử tế với người khác. Chúng ta giúp đỡ những người khác. Chúng ta chỉ tử tế với họ. Vì vậy, Ngài nói là Tulunka, thật khó để bắt đầu thiền và thực hành những thiền định về tính không chỉ trong 5 phút tới. Nhưng các bạn có thể luôn luôn có thể tử tế với ai đó tiếp theo. Chúng ta có những lời chỉ dạy nằm trong tay. Được rồi, đó là tên của cuốn sách này phải không? Tôi sẽ đặt sự giải thoát trong lòng tay của các bạn. Và nó ở ngay đây. Topitenpa, được chứ? Topitenpa. Nếu Nick ở đây, tôi sẽ đưa ra đề nghị $20 cho anh ấy. Nhưng không sao, có một Lukitenpa và một Topitenpa. Tim, bạn có muốn thử không? Lung, lời chỉ dạy trong hình thức của Lung và lời chỉ dạy trong hình thức của Topa. Đúng, chia ra $10 mỗi người. Bạn đang theo dõi hả? Vâng, toàn bộ giáo lý đạo Phật được chia thành những ý tưởng và những cuốn sách. Chúng ta có thể nói những ý tưởng và những cuốn sách. Những ý tưởng trong đầu các bạn và những cuốn sách, được chứ? Giáo lý, các bạn biết đấy, những giáo lý tự nhiên. Cái nào là sự tử tế? Sự tử tế là cái nào trong số đó? Đó là một trạng thái của tâm hay là một cuốn sách? Đúng, nó là một trạng thái của tâm. Vì vậy, Ngài nói ở đây, các bạn muốn những trạng thái tâm trí này bứt phá không? Tốt, có lẽ các bạn có thể bắt đầu bằng việc tử tế với người khác, và đó là đạo Phật. Vì vậy, không phải đạo Phật đó dạy các bạn cách để tử tế với mọi người. Tử tế với người khác chính là đạo Phật. Được rồi, thật tuyệt. Và tất cả chúng ta đều có lời dạy đó. Nó được gọi là Vinaya, luật tạng. Nó được gọi là Patimokkha, hành vi tử tế căn bản đối với người khác. Tất cả chúng ta đều có, chẳng hạn 10 thiện nghiệp. Được rồi, $0. Bởi vì các bạn nên biết nó. Điều đầu tiên là gì? Không giết người hoặc các sinh vật khác. Thứ hai là gì?
không steal trộm their, cắp, respect tôn other trọng people's đồ vật của stuff. người Let's say it khác. a positive way, okay? Hãy nói theo Respect cách tích life. cực được chứ. Tôn trọng Respect sự other sống, people's tôn things. trọng những Protect đồ life. vật của người khác, Respect other bảo people's vệ things. sự sống, Third one. tôn trọng những đồ vật của người khác. Respect other Thứ people's ba, relationships. Don't tôn mess trọng around những mối other quan hệ của people's người khác. partners. Đừng cư xử ngu ngốc với những người bạn đời của người khác. Speak Nói sự thật, truth. Always speak the truth. luôn luôn nói sự thật. Fifth one, Thứ năm là gì? bring people Mang together mọi người with tới your gần talk. nhau bằng Always lời try nói to của bring các people bạn. together. Luôn luôn nỗ lực mang mọi người tới Number gần nhau. 6, Số 6 là gì? speak Sử nice to dụng, people. nói Say chuyện nice tử things to tế people. với mọi Don't- người. don't Nói say những điều hard tử things. tế với mọi người. Number Đừng 7, nói những điều nặng nề với mọi người. Don't Số blah, 7 blah, là blah, gì? blah, blah, blah. Did you hear what Tom said Đừng today? bla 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 Did you hear bla. what- Bạn đã did you nghe hear những what gì the Tom nói virus- hôm nay I chưa? think Bạn đã nghe yeah, về yeah. virus It's này important to know chưa? what's Biết điều happening gì in đang the xảy virus. ra với dịch virus là quan To talk trọng, about it all nhưng day nói is về nó cả like ngày wasting là time. một sự Okay. lãng phí thời Number gian. 8. Số 8 là gì? Yeah, be happy when other people get Hạnh something. phúc khi Number người khác 9, có thứ gì be đó. Số 9, sad when something bad happens buồn to khi people. có Number chuyện 10, xấu xảy ra với mọi the người. pen. Số 10 là Okay, good. gì? Yeah. So he says Cây here bút. in the first Được paragraph. rồi, tốt đúng. says, "We Vì always vậy have Ngài this nói teaching ở trong đoạn available đầu to us. tiên này, We can Ngài always nói be chúng ta nice to luôn có other lời dạy people này sẵn cho in chúng 10 ta. different Chúng ta có ways, thể luôn okay? luôn tử And tế với những người khác now, theo the 10 next cách thing he khác says nhau. is, Và bây Sangye giờ, Gitemba điều tiếp theo Yone Ngài Genero nói đó là Nakdebe. Sangiki. if there's a person in the Nếu world có một người who's trên thế giới trying to do đang nỗ these lực 10 good để things làm for 10 other điều people, tốt này cho người then we khác, can say Buddhism thì is chúng ta có thể in nói their đạo room. Phật ở trong phòng của họ. Buddhism exists there. If there's a person Đạo Phật tồn tại ở trying to đó. keep these 10 Nếu good có một deeds, người đang nỗ very, lực very giữ basic 10 thiện Buddhism, nghiệp very, này, very basic. đạo Phật If there's rất one rất person căn bản, rất căn bản. trying to do Nếu those có một 10 người things, đang nỗ trying lực not để to làm 10 điều đó, hurt other people's nỗ lives, lực không trying làm not tổn to thương lie, cuộc sống của người khác, nỗ lực không nói trying not dối, to hurt other people's things. If there's one person, nỗ lực không làm tổn hại in the những whole đồ vật của city, người khác. Nếu có một người then we trong can cả say thành Buddhism phố, exists in that city. Okay? thì That's chúng very ta cool. có thể nói đạo Not Phật like tồn tại trong thành phố đó. Điều đó rất tuyệt vời. Shiam, Nötabo, Sotarian, and these 10 are the basis Và 10 thiện nghiệp này of the là two cơ higher bản của sets 2 of bộ vows. giới There nguyện are cao 3 hơn. sets of Có 3 vows. bộ giới nguyện. The lowest one, the foundation one, Bộ giới nguyện is thấp not nhất, hurting other people. bộ giới nguyện The nền second tảng set of là vows không làm is- tổn thương người khác. Bộ giới nguyện thứ Bodhisattva hai, And những then giới we have nguyện Bồ secret Tát. vows. So Và being tiếp nice đến, to other people, chúng ta có những giới like nguyện bí mật, this vậy guy nên is đối xử taking care tử of tế his với người dad, khác. Giống như anh helping chàng him này is đang the- chăm sóc is bố the của anh ấy, foundation giúp ông of với all máy vi Buddhist tính của practice. ông là nền Why are tảng we của talking tất about cả that? sự thực hành đạo Phật. We're talking Tại sao chúng about ta đang nói về điều love đó? in the time Chúng of ta the đang virus. nói We're về talking tình about yêu bringing the thương sun trong thời virus. Chúng ta đang into- nói về việc into a mang whole mặt universe of trời darkness, okay? tới The sun- light of toàn the bộ sun, vũ trụ của bóng tối. okay? And the Ánh sáng mặt foundation trời of that và nền tảng của is điều these đó 10 là 10 cách 10 cư ways xử of tử being tế nice to other với people. người That's the khác whole này. foundation. Okay. Next we're going to go into Đó là toàn bộ nền in tảng. the next Tiếp theo, episode, chúng ta sẽ đi we're tới going to talk about the idea trong tập tiếp of theo. a Chúng ta sẽ holder nói of về the tư Dharma, tưởng Dharma của một holder, người holder of nắm the giữ Dharma. Pháp. Okay, this is a Người very, nắm giữ very Pháp. famous Người nắm giữ idea. Pháp. It's Đây là called một the tư tưởng rất Tenpa-zin. rất nổi tiếng. Nó được gọi là Holder Tenpa-zin, of the teachings. người nắm giữ How- giáo Pháp. How can you and I Và become làm a thế nào holder các bạn of và the tôi Buddhist teachings? có How thể can trở we thành be một a người nắm giữ những giáo lý của Đức Phật? Làm thế nào chúng ta có thể trở of thành the một sự Buddhist truyền thừa teachings? How can cho we những be giáo lý a Dharma của Đức Phật? keeper? Làm thế Okay, how nào can chúng we ta become có thể trở a thành một Dharma người keeper? giữ Pháp? So we'll Làm talk thế about nào that chúng ta có thể trở in the thành next một người episode. giữ And Pháp? thank you for Vì vậy, chúng ta sẽ starting nói the về Lam điều Rim đó again. trong It's tập a tiếp lot of theo. fun for me. Và cảm ơn các bạn It's bắt an đầu với honor Lam to Rim teach lần it. nữa. Tôi I'm rất very, rất very vui, grateful đó to là một ACI, vinh dự to để Tim, dạy and- điều đó. And I know Tôi there rất was, rất biết I don't know, ơn 100 or more ACI, people team và tôi helping biết with đã the có, translating. tôi không biết nữa, 100 And in người many, hoặc many hơn thế nữa countries, there đang were giúp công thousands việc of dịch thuật. people, Và ở trying hard nhiều to quốc gia study. đã có hàng ngàn There người were đang nỗ lực học many, tập. many people helping, Đã and I'd có like to thank all of rất them, rất especially I'd nhiều like to người thank đang Tim giúp đỡ Mona. và tôi muốn cảm ơn tất cả Thank you. họ. See you next Đặc biệt, episode. tôi muốn cảm ơn team Law Harp và cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo.